Đàm Tùng Vận và Hứa Khải hẹn hò bị fan quay lén, tình yêu nhẹ nhàng nhưng ngọt ngào đến tan chảy. Đêm Bắc Kinh se lạnh, những con phố rực rỡ ánh đèn như được phủ một lớp nhung ấm áp, người qua lại tấp nập, tiếng cười nói vang vọng khắp những góc phố. Giữa bầu không khí đông đúc ấy, ít ai ngờ rằng có một cặp đôi nổi tiếng đang âm thầm tận hưởng một buổi tối lãng mạn của riêng họ, đó chính là Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, hai cái tên từng khiến cư dân mạng đẩy thuyền không biết bao nhiêu lần, và đêm nay, họ không còn là những ngôi sao đứng trên sân khấu hay trước ống kính, mà chỉ đơn giản là một đôi tình nhân muốn có một buổi hẹn hò bình yên. Khoảng 7 giờ tối, tại một con phố nhỏ gần khu Triều Dương, một chiếc xe đen sang trọng dừng lại bên đường, cửa xe mở ra, Hứa Khải bước xuống trước, anh đội mũ lưỡi chai đen, khoác áo hoodie rộng và đeo khẩu trang để tránh bị nhận ra. Chỉ vài phút sau, một chiếc xe khác cũng đỗ lại phía đối diện, Đàm Tùng Vận bước ra, nhẹ nhàng, đơn giản nhưng vẫn rạng rỡ như ánh trăng non. Cả hai không đi chung mà giữ khoảng cách vài bước, anh lặng lẽ đi trước, cô nhẹ nhàng theo sau, như một vũ điệu đã được luyện tập. Khi đến một ngã rẽ khuất, Hứa Khải đưa tay ra phía sau, Đàm Tùng Vận khẽ nắm lấy, bàn tay họ đan vào nhau, tuy chỉ trong thoáng chốc, nhưng đủ khiến tim cả hai đập nhanh hơn. Em đến rồi, anh nói khẽ. Lạnh ghê đó, cô đáp, giọng nhỏ như gió thoảng. Lạnh thì để anh che cho, anh cười nhẹ, kéo chiếc khăn quàng ra quàng lên cổ cô. Giữa phố xá đông đúc, họ cố giữ sự tự nhiên nhất có thể, nhưng khoảnh khắc ấy vẫn ngọt ngào đến mức khiến thời gian như dừng lại. Không chọn nhà hàng sang trọng hay nơi xa hoa, họ bước vào một quán ăn nhỏ nằm sâu trong hẻm, nơi mà những người nổi tiếng hiếm khi lui tới. Quán chỉ có vài chiếc bàn gỗ, ánh đèn vàng ấm áp, mùi lẩu nghi ngút. Chính sự giản dị này lại khiến buổi hẹn trở nên đặc biệt. Họ chọn một bàn sát tường, gọi 2 phần lẩu cay, vài xiên thịt nướng và một đĩa rau. Lâu rồi anh mới được ăn kiểu này, Hứa Khải vừa nói vừa tháo khẩu trang. Thật ra, em cũng vậy, đóng phim xong, chỉ muốn được ăn đơn giản thế này thôi, cô cười nhẹ. Ánh đèn phản chiếu lên khuôn mặt Đàm Tùng Vận, đôi mắt cô sáng lấp lánh, hàng mi cong cong khẽ rung khi cô cúi xuống. Hứa Khải nhìn cô, trong lòng bỗng dâng lên một cảm xúc khó tả, vừa ngọt ngào vừa dịu dàng như một bản tình ca mùa thu. Em ăn nhiều đi, gầy quá rồi đấy. Anh cũng đâu có khá hơn, cô trêu lại, khiến anh bật cười. Họ trò chuyện, cười đùa như hai người bình thường, không còn khoảng cách của sự nổi tiếng. Mỗi câu nói, mỗi ánh nhìn đều ấm áp như ánh nắng sớm. Khi họ rời khỏi quán, thời gian đã gần 9 giờ tối. Trên phố chỉ còn lác đác vài người, nhưng có một fan vô tình đi ngang qua, bắt gặp cảnh tượng này. Hứa Khải khoác áo cho Đàm Tùng Vận, còn cô nhẹ nhàng tựa đầu vào vai anh. Fan ấy lặng lẽ rút điện thoại ra, quay lại một đoạn video ngắn. Trong video, không có gì quá phô trương, không có nụ hôn cháy bỏng, chỉ là hai người trẻ đi cạnh nhau, ánh mắt đầy dịu dàng, tay nắm lấy tay, nhưng chính sự tự nhiên ấy lại khiến đoạn clip trở nên gây bão khi được tung lên mạng sau đó. Trông họ thật hạnh phúc, một người chứng kiến khẽ nói, không giống si căng đan, giống một cặp đôi thật sự hơn. Chỉ sau một đêm, đoạn clip dài 12 giây đã trở thành tiêu điểm trên các nền tảng mạng xã hội Trung Quốc. Từ khóa Hứa Khải Đàm Tùng Vận hẹn hò nhanh chóng leo lên top 1 hot search. Bình luận bên dưới nổ tung, trời ơi, ánh mắt đó không thể là bạn bè được đâu, cặp đôi này ngọt hơn cả phim họ đóng chung nữa. Tôi đã đẩy thuyền họ bao lâu, cuối cùng cũng có ngày được thấy cảnh này. Fan của cả hai người đều bùng nổ cảm xúc, có người vui mừng, có người chỉ im lặng gửi những lời chúc phúc. Một số bình luận còn phân tích từng chi tiết trong clip, từ ánh nhìn, cử chỉ cho đến khoảng cách khi họ đi cạnh nhau. Trước những luồng tin xôn xao, cả hai nghệ sĩ đều chọn im lặng, không có bài đăng đính chính, cũng không có thông báo phủ nhận. Họ cứ lặng im, nhưng chính sự im lặng ấy lại càng khiến khán giả tin rằng tình cảm giữa họ là thật. Theo lời kể từ một nhân viên trong ekip của họ, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã quen biết nhau nhiều năm, tình cảm dần phát triển qua những lần hợp tác, không ồn ào, không phô trương. Họ chọn cách yêu lặng lẽ, như cách ánh trăng dịu dàng chiếu xuống mặt hồ mà không làm gợn sóng. Cô ấy là người khiến tôi muốn trở về sau mỗi chuyến công tác dài, một câu nói được cho là từ Hứa Khải trong buổi phỏng vấn kín. Anh ấy luôn khiến tôi cảm thấy an toàn. Một nguồn tin thân cận tiết lộ lời tâm sự của Đàm Tùng Vận. Sáng hôm sau, cánh phóng viên tập trung đông trước nơi làm việc của Hứa Khải, nhưng thay vì tránh né, anh chỉ mỉm cười và nói một câu ngắn gọn, mọi người đừng lo, chúng tôi ổn. Chỉ một câu nói nhẹ nhàng nhưng đủ khiến mạng xã hội lại bùng cháy lần nữa. Người hâm mộ hiểu rằng anh không phủ nhận cũng không né tránh, và trong thế giới giải trí đầy thị phi, sự thừa nhận ngầm này quý giá hơn rất nhiều lời tuyên bố công khai. Đàm Tùng Vận hôm đó cũng xuất hiện với vẻ ngoài tươi tắn, không có dấu hiệu hoảng loạn hay né tránh. Cô mỉm cười chào phóng viên, đôi má ửng hồng như một cô gái đang hạnh phúc trong tình yêu. Giữa một thế giới showbiz đầy ồn ào, nơi tình cảm thật và giả khó phân biệt, hình ảnh hai người nắm tay nhau trên phố, không phô trương, không giấu giếm quá mức, lại trở thành điều khiến fan cảm thấy ấm lòng. Có người viết trên mạng tôi không cần họ phải tổ chức lễ cưới hoành tráng,
chỉ cần họ thật sự yêu nhau như trong clip hôm đó, thế là đủ rồi. Có những tình yêu không cần lời nói, chỉ cần một ánh mắt, một cái nắm tay, cũng đủ để cả thế giới hiểu. Hứa Khải chính thức lên tiếng tình yêu không còn là bí mật. Sau đêm hẹn hò bị fan quay lén, cái tên Hứa Khải Đàm Tùng Vận vẫn chưa hạ nhiệt trên top tìm kiếm. Chỉ trong vòng vài ngày, hàng loạt bài đăng, bình luận, phân tích và clip cắt lan tràn khắp các nền tảng mạng xã hội. Người hâm mộ vui mừng, truyền thông xôn xao, còn giới giải trí thì bắt đầu dõi theo từng động thái của hai ngôi sao này. Tuy nhiên, điều bất ngờ nhất lại đến từ chính Hứa Khải. Thay vì tiếp tục im lặng như nhiều nghệ sĩ khác, anh đã quyết định đứng ra nói rõ mọi chuyện trong một buổi họp báo đặc biệt, một quyết định khiến cả làng giải trí Hoa ngữ dậy sóng. Sáng hôm đó, một thông báo ngắn gọn từ phía công ty quản lý của Hứa Khải được đăng tải. Chiều nay lúc 14 giờ, Hứa Khải sẽ có buổi gặp gỡ truyền thông để chia sẻ về những tin đồn gần đây, mong các phóng viên giữ trật tự. Chỉ vài phút sau, tin tức này lập tức leo thẳng lên hot search. Cả giới báo chí chen chúc để có được vé tham dự. Fan đứng xếp hàng dài trước sảnh, cầm theo banner và những tấm bảng phát sáng với dòng chữ "Chúng tôi tin anh, Khải Vận là thật." Khi cánh cửa phòng họp báo mở ra, hàng trăm ánh đèn flash cùng lúc lóe sáng. Giữa bầu không khí căng thẳng ấy, Hứa Khải bước ra. Anh mặc một chiếc sơ mi trắng đơn giản, áo vest đen, không cầu kỳ nhưng vô cùng chỉn chu. Khuôn mặt anh hơi gầy hơn trước, dấu vết của những ngày bận rộn, nhưng ánh mắt vẫn sáng, kiên định và đầy sự dịu dàng. Sau khi cúi chào truyền thông, anh cầm micro lên, nói bằng một giọng nhẹ nhàng nhưng rõ ràng: "Tôi biết mọi người đã nói về tôi và cô ấy rất nhiều trong những ngày qua, và tôi cũng biết rằng có những điều không nói thì sẽ khiến người khác hiểu lầm. Hôm nay, tôi muốn nói thật lòng, không giấu giếm nữa." Cả khán phòng im lặng, tiếng máy ảnh bấm liên tục, nhưng không ai chen ngang, bởi ai cũng biết, giây phút này có thể là bước ngoặt lớn nhất trong sự nghiệp và cuộc sống riêng của anh. Hứa Khải dừng lại vài giây, môi anh khẽ cong lên thành một nụ cười ấm áp, nụ cười ấy từng khiến biết bao trái tim người hâm mộ tan chảy khi anh vào vai nam chính trong những bộ phim ngôn tình. "Tôi và Đàm Tùng Vận không phải chỉ là bạn bè, chúng tôi đã quen biết, làm việc cùng nhau trong một khoảng thời gian dài, tình cảm đến một cách tự nhiên, như hơi thở vậy. Tôi thích cô ấy, và điều tuyệt vời là cô ấy cũng thích tôi." Cả khán phòng như vỡ òa, một số phóng viên không kìm được bật cười nhẹ, một số fan nữ ngồi hàng ghế sau xúc động rơi nước mắt. Hashtag thăng Hứa Khải thừa nhận yêu Đàm Tùng Vận ngay lập tức nổ tung trên mạng xã hội. Khi một phóng viên hỏi anh có thể chia sẻ khoảnh khắc nào khiến anh nhận ra mình thích cô ấy không, Hứa Khải khẽ ngẩng lên, ánh mắt lấp lánh ánh đèn flash. "Lần đầu tiên tôi rung động là khi cô ấy cười với tôi trên phim trường. Đó là một buổi chiều nắng nhẹ, cô ấy mặc váy trắng, tóc buộc nhẹ phía sau. Ánh nắng chiếu lên khiến cô ấy trông giống như thiên thần vậy. Khi ấy tôi chỉ nghĩ, người con gái này thật sự rất đặc biệt." Anh nói câu này không hề ngượng ngùng, ngược lại, từng lời đều chứa đựng sự chân thành, như thể anh đang kể lại một kỷ niệm quý giá nhất trong đời mình. Một phóng viên khác hỏi tại sao anh chọn công khai vào thời điểm này. Hứa Khải mỉm cười, đáp chậm rãi: "Thực ra chúng tôi không muốn lén lút mãi, càng trốn tránh, mọi thứ càng trở nên nặng nề. Chúng tôi đều là người bình thường, cũng có quyền được yêu và hạnh phúc. Tôi không muốn phải cúi đầu né tránh chỉ vì mình yêu một người. Cô ấy xứng đáng được yêu công khai, được bảo vệ, và tôi muốn là người làm điều đó." Khán phòng lại bùng nổ một tràng pháo tay, rất nhiều phóng viên cũng mỉm cười, vì hiếm khi trong showbiz có một nghệ sĩ nam dám nói ra điều này một cách kiên định đến vậy. Ngay khi buổi họp báo tưởng như đã kết thúc, MC đột ngột nói: "Chúng ta có một vị khách đặc biệt hôm nay." Và rồi, trong tiếng reo hò của fan, Đàm Tùng Vận bước ra từ cánh gà. Cô mặc một chiếc đầm đơn giản, mái tóc buộc nhẹ sau gáy, gương mặt trang điểm nhẹ nhưng vẫn rạng rỡ như ánh ban mai. Ánh mắt hai người chạm nhau, không cần lời nói, nụ cười trên môi họ đã nói lên tất cả. Cô tiến lại gần, đứng cạnh anh, cúi đầu nhẹ chào mọi người. Hứa Khải khẽ nắm lấy tay cô, một hành động nhỏ nhưng đủ khiến mạng xã hội dậy sóng. "Cảm ơn vì đã luôn ủng hộ chúng tôi," cô nói, giọng nhẹ như gió sớm. "Chúng tôi sẽ cố gắng để xứng đáng với tình cảm của các bạn." Sau buổi họp báo, hàng loạt tiêu đề bùng nổ trên các mặt báo. Hứa Khải chính thức công khai yêu Đàm Tùng Vận, làng giải trí có thêm một cặp đôi ngôn tình ngoài đời thật. Tình yêu không giấu giếm, chỉ cần hai trái tim thật lòng. Fan của cả hai ngập tràn cảm xúc, những dòng hashtag như thăng Khải Vận, thăng tình yêu thật đẹp, thăng Khải cầu hôn Vận liên tục được chia sẻ. Nhiều người nói rằng họ đã theo dõi cặp đôi từ những ngày đầu đóng phim chung, và hôm nay chính là giấc mơ thành hiện thực. Ngay sau buổi công khai, các nhãn hàng lớn từng ký hợp đồng quảng cáo với cả hai đều gửi lời chúc mừng. Họ trở thành cặp đôi hiếm hoi vừa được khán giả yêu mến, vừa được các thương hiệu ủng hộ, một điều cực kỳ hiếm trong showbiz. Các đồng nghiệp, bạn bè trong giới cũng lần lượt chia sẻ những lời chúc trên mạng xã hội. Có người viết tình yêu thật đẹp, đặc biệt là khi bạn dám bảo vệ nó. Khải Vận, hãy hạnh phúc thật lâu nhé. Tối hôm đó, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận xuất hiện cùng nhau lần đầu tiên sau khi công khai. Không còn giấu mặt, không còn giữ khoảng cách,
Họ nắm tay nhau bước ra khỏi sảnh, mỉm cười trước ống kính. Khi được hỏi anh có muốn gửi gì đến người hâm mộ không, anh nhẹ nhàng đáp cảm ơn vì đã không quay lưng khi chúng tôi chọn yêu thương công khai. Tình yêu này không hoàn hảo, nhưng là thật. Còn cô, đứng bên cạnh, khẽ nói chúng tôi sẽ cùng nhau đi xa trong một thế giới giải trí nơi những mối quan hệ tình cảm thường bị che giấu kỹ càng. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã chọn một con đường khác, thành thật. Họ không cần một lễ cưới lộng lẫy hay một lời hứa rực rỡ, chỉ cần dám bước ra cùng nhau, điều đó đã đủ để người hâm mộ tin tưởng và chúc phúc. Tình yêu không cần phải ồn ào mới đẹp, chỉ cần thật lòng là đủ, và hôm nay, họ đã thật lòng.